Annyeonghaseyo, mình là Dương, một người thích đi xem triển lãm nghệ thuật. Ngoài những chuyến ghé thăm các triển lãm ở Sài Gòn nơi mình sinh sống, những cơ hội được đi xa cũng là dịp mình tranh thủ đi xem cái hay cái đẹp ở khắp nơi. Sau lần đầu đến Seoul năm 2023 và bị choáng ngợp bởi các bảo tàng và gallery, mình đã quyết định trở lại Hàn Quốc lần nữa để vừa tận hưởng không khí mùa thu, vừa thực hiện hành trình khám phá thế giới nghệ thuật. Phần đầu của chuyến đi này mình đã đến với Busan, sau đó quay trở lại Seoul ở phần tiếp theo. Đã có những khó khăn và xui xẻo trong chuyến đi, nhưng cũng có những thú vị rất là bất ngờ đến với mình. Những trải nghiệm đó mình rất là trân trọng, nên mình đã quyết định làm vlog lưu lại và chia sẻ với các bạn. Nếu các bạn quan tâm đến du lịch Hàn Quốc và cũng yêu nghệ thuật giống mình, thì hãy cùng theo chân mình nhé! Là 4 giờ rưỡi sáng và mình đã phải tranh thủ đi ra tàu điện để kịp ra ga Busan Station rồi bắt chuyến tàu KTX đi qua Seoul. Có đèn lấp lánh chớp ở phía hè bảo vệ người đi bộ. Ý là trước khi mà tàu đến khoảng 10 phút thì ở trên loa họ sẽ có gọi một lần nữa. Thì hiện giờ là còn khoảng 25 phút nữa là đến chuyến của mình, nên là thôi mình đi xuống platform luôn thì chắc ăn, chứ thường mọi người đúng giờ mà loa kêu là mọi người sẽ kéo nhau cùng đi. Không biết chỗ rồi, ở dưới đây có chỗ ngồi không? Đó là cái tàu mà mình nói mình xuống sớm mình ngồi nãy giờ là tàu của mình luôn á. Mình cứ tưởng là mình sẽ được thấy cảnh tàu chạy của chuyến trước, xong rồi lát sau mới thấy tàu của mình nó đến, hóa ra là tàu mình đã đứng sẵn rồi. Chỉ là họ chưa thông báo cho lên thôi, thế thực ra là cho lên luôn rồi. Ta số 3 ghế 2C thì lên đây. Như vậy là mình đã an vị trên chuyến tàu KTX từ Busan đi Seoul. Chuyến tàu này dự kiến đi khoảng 2 tiếng rưỡi hơn, thì coi như là 3 tiếng đi, vì thế nào cũng mất thời gian để đi ra khỏi ga, đi lòng vòng xuống trạm metro. Tàu chạy rất là êm và chỗ ngồi thì cực kỳ thoải mái, nên là dù đi 2-3 tiếng thì mình cũng không thấy mệt gì. Chỉ tiếc là mình bị khó ngủ và cũng ham ngắm cảnh bên ngoài, chứ ai mà ngủ được thì lúc này ngủ là hết sảy. Chuyến tàu này thì chắc chắn làm nhiều người nhớ đến bộ phim Train to Busan có anh Gong Yoo đóng ha. Có cái là mình đang đi chiều ngược lại nên là Train to Seoul. Thời gian trên tàu tính ra cũng đủ để xem lại bộ phim đó. Mà tàu này lúc mình lên thì vắng hoe, là mình thắc mắc là ủa sao trên app booking bảo là hết chỗ rồi. Thực ra là tàu ghé 10 mấy trạm lận, và mỗi trạm thì sẽ lên thêm khoảng 2-3 người. Thành ra là khi mà gần tới Seoul thì toa của mình cũng gần full. Ga Seoul Station thực sự rất là lớn, không chỉ mình mà cũng nhiều người đến đây lần đầu đều dừng lại chụp ảnh quay phim không gian của ga. Và Seoul lần này đã chào đón mình bằng một ngày nắng đẹp. Một ngày mới trong chuyến du lịch Hàn Quốc của mình là thế này. Thì hôm nay là sáng nay mình vừa đến Seoul, thì sau khi mình về khách sạn cất đồ rồi thì mình bắt đầu đến điểm đầu tiên. Sáng nay mình sẽ quay lại một nơi mà năm ngoái mình đã đi rồi, đó là Gallery Hakochie ở Samcheonro. Thì Samcheonro là một con phố lớn ở ngay bên cạnh Gyeongbokgung và có rất nhiều bảo tàng và gallery nghệ thuật ở đó. Tại vì cái chỗ đó thì bản thân cái chỗ đó nó rất là đẹp, và năm ngoái mình đi mình rất là thích. Nhưng mà hơi tiếc là cái triển lãm năm ngoái lúc mà mình đến đó thì xong ngày dài mình đến đó hết pin rồi, nên là năm nay mình muốn quay lại.
và năm nay tất nhiên họ cũng đã có một cái triển lãm khác. Nãy mình vừa mới đi ra từ Angus Station, thì thực ra từ Angus Station đi bộ qua đó không có gần lắm, nhưng mà đó là lựa chọn duy nhất mình có rồi. Và được cái là trên đường đi thì nó khu trung tâm mà, nên là cũng ngắm nghía được nhiều thứ. Hôm nay sáng thứ Bảy cuối tuần, thấy không khí thành phố rất là nhộn nhịp. Với lại cơ bản là Seoul thì chắc là nhộn nhịp hơn ở Busan. Từ cái dưới ga điện ngầm, tàu điện ngầm là đã thấy khác rồi. Phía trước có cái bác này nhìn đẹp quá, cái phải nghệ sĩ gì. Cái việc đi lại cái tuyến đường hay là cái địa điểm mà mình đã đi năm ngoái á, thì đối với mình năm nay không thành vấn đề nha. Bởi vì thí dụ như là cái công viên này đi, các bạn xem lại video cũ mình đi năm ngoái cũng đi ngang qua đây, thì nó toàn là cỏ úa mà không có hoa gì hết á, nhìn nó rất là ghê luôn. Còn hôm nay nè, mình đi giờ là cuối tháng 10 mùa thu, nắng rực rỡ, hoa rực rỡ. Để cho ai thích lá vàng. Ở đây ngay tại công viên này thực ra là đang có một cái triển lãm được tổ chức bởi Seoul Metropolitan City. Thì đây là triển lãm điêu khắc ngoài trời. Các bạn cũng thấy mấy cái khúc cây rồi sỏi đá để đó, rồi mấy cái sắp đặt kia là trong khuôn khổ của cái triển lãm này đó. Đây cũng là một điểm nữa ngoài mong đợi. Sáng nay Seoul thời tiết không có lạnh. Mình cứ sợ là Seoul lạnh hơn Busan, nhưng cuối cùng sáng nay rất là ổn. Nếu mà đi ngoài nắng mình mặc áo khoác là còn ra mồ hôi nữa, nên tạm thời mình bắt chước dân local, bắt chước mấy bạn nam thôi là bỏ áo khoác ra vác lên tay. Chắc là đến chiều tối nó mới lạnh. Bởi vì cái tuyến đường này mình đã quá quen thuộc, nên là hiện giờ mình vẫn định hướng được là đi thẳng phía trước là tới Gyeongbokgung, còn cái hướng bên tay phải là sẽ đi qua khu Hanok, Bucheon Hanok Village. Và trước mặt mình á là cái Gyeongbokgung đó các bạn. Mình đang ở bên cánh phải của Gyeongbokgung ha, rồi là phía cửa đông của Gyeongbokgung. Thì đây là đường Sancheong-ro, là cái đường mình nói có rất là nhiều bảo tàng và gallery nghệ thuật. Đây mùa du lịch Hàn Quốc nè, này mấy khách này thuê đồ để vô Gyeongbokgung. Ở phía trước cũng là một cái điểm mà năm ngoái mình đã đi, đó là Hyundai Gallery. Năm nay mình không có định vào, nhưng mà giờ đi ngang qua thấy sắp có triển lãm thì nó có cái hay nè. Nhưng mà ngày 6 tháng 11 lận. Không biết ngay lúc này có gì không. Họ đóng cửa rồi. Ok. Vì đỡ cảm thấy tội lỗi, bởi vì cái chỗ này năm ngoái mình đi mình rất là thích. Nếu mà bạn nào quan tâm thì có thể xem lại cái link cũ của mình sẽ để bên dưới phần chú thích của video này. Năm ngoái mình đã đi khám phá hết mấy chỗ này: Gallery Hyundai, Kumho Museum of Art. Bên này thì hay có triển lãm nhóm đó. Và ở đây vào cửa thì sẽ mua vé khoảng 5.000 won. Sáng nay thì mình chưa có ưu tiên đi chỗ này, mình sẽ đi Hakkoche. Hakkoche thì giờ miễn phí. Xong rồi nếu còn thời gian có thể mình sẽ quay lại sau. Con đường này quá đẹp luôn. Tiếc là sáng nay mình không có cầm theo tripod. Mình muốn đi cho nó gọn nhẹ, chỉ cầm tripod là chụp hình sống ảo ở đây rồi. Đây là cửa đông của Gyeongbokgung. Thì thường mọi người đi vào là từ phía cửa nam. Một địa điểm khác mà mình rất là mê hồi năm ngoái là MLCA, ngay phía trước mặt mình đây. Thì năm nay mình vô cũng được, nhưng mà chắc là mình sẽ để
cái ngày cuối, tùy. Tại vì riêng cái MMCA này là coi chắc cả một buổi sáng hoặc cả một buổi chiều mới hết. Mình sẽ quay lại sau. Hôm nay con đường này nắng đẹp quá. Thì theo cái kinh nghiệm của mình, cũng một trong những lý do mà mình không có ưu tiên MMCA cho lần này, đó là MMCA là một cái bảo tàng. Thì cái tính chất của bảo tàng nó hơi khác với các cái gallery, đặc biệt là các cái gallery tư nhân. Thì gallery tư nhân họ sẽ tập trung vào giới thiệu nghệ sĩ, những cái người có phong cách đặc sắc, và tất nhiên đằng sau đó là cái mục đích là bán tranh. Cho nên là đối với mình coi á, nó sẽ thấy được nhiều cá tính, nó thú vị hơn. Còn museum là mang một cái tính chất lưu trữ tổng hợp, và sau đó là trình diễn ra cho công chúng xem, cho đại chúng xem. Thì nó hơi khác với gallery. Một cái góc đường quá đẹp. Đây, cái nhà đỏ đỏ này là Gallery Hakuji. Đây thì họ đang có cái triển lãm Never Tell Anybody Outside the Family, tạm dịch là đừng nói cho ai khác ngoài gia đình, của họa sĩ Ha Chung Woo. Trời ơi, mình không có theo dõi phim Hàn mấy nên không biết là anh này là diễn viên nổi tiếng của Hàn. Anh còn là đạo diễn, producer, rồi nay còn làm triển lãm tranh nữa. Cái Gallery Hakuji này á, là một gallery uy tín ở Seoul đó. Tính ra lần nào mình ghé ở đây cũng có triển lãm thú vị. Video này thì mình nói về nguyên hành trình của Minsu, nên ở đây mình quay tóm tắt thôi nha. Mình sẽ làm một video riêng về triển lãm này sau. Sẽ đi thử ra đằng sau coi cái Hakuji Art Center có gì. Có một cái triển lãm từ ngày 22 tháng 10 đến 2 tháng 11. Mình thấy có một cái tên Việt Nam. Triển lãm tên là Three Lights ở trong Hakuji Art Center. Cái building này năm ngoái mình đã bỏ sót không đi. Oh my god.
Ý cái cô vừa rồi cũng là họa sĩ luôn á. Trời ơi, mình may mắn quá đi. Lát sau á, cô biết mình là người Việt Nam luôn, là hai cô cháu nói chuyện với nhau quá trời. Mình được nghe cô kể rất là nhiều về việc vẽ và được mời qua show triển lãm. Theo mình hiểu á, thiệt sự ra một cái người họa sĩ Việt Nam mà được triển lãm và được đi vào thị trường tranh ở Hàn Quốc là không có dễ đâu nha. Ngoài cái việc được cô Thành chỉ cho mình vài điểm đặc biệt ở trong tranh của cô, mình còn được cô tặng sách có kèm chữ ký của cô nữa nha. Sau khi mà ngồi nói chuyện với cô Văn Dương Thành thì mình đi xuống các cái tầng hầm để xem tiếp phần trưng bày của hai họa sĩ còn lại. Đây là tầng B1, là phần trưng bày của họa sĩ Julia Oh. Tới đây là tầng B2, là phần tranh của họa sĩ Kim Dong-yu. Thấy tranh của Kim Dong-yu bắt mắt, thú vị ngay lập tức. Tranh của Julia thì nữ tính, mộng mơ, cần thêm thời gian để xem chậm chậm và cảm. Còn tranh của cô Văn Dương Thành thì làm cho mình có cảm giác bồi hồi kỳ lạ, vì mình đang đứng giữa đất Hàn Quốc mà lại được xem những cái tranh rất là Việt Nam. Chuyến đi này của mình đúng là expect the unexpected. Trời ơi, thêm một bất ngờ nữa của chuyến đi. Sáng hôm nay ở Seoul thời tiết đẹp, mọi thứ đẹp và mình cũng may mắn nữa. Bây giờ theo chương trình là sáng nay mình chỉ xem Hakoche thôi, nhưng mà còn thời gian nên mình đi tiếp luôn. Hướng này thì còn gallery là Kukje.
Và nếu mà đi sâu hơn lên trên đồi kia là còn vài cái gallery nữa. Trước mặt là Kukje này họ có nhiều building. Đây là K1, thì ở phía sau họ còn K2 nữa. Kukje Gallery có 3 building. Lần trước mình đi thì không có thấy cái triển lãm ở building Kukje Hanok này. Thấy tên Hanok thì hiểu liền đây là một căn nhà cổ rồi ha. Hôm nay mình đến thì ở đây đang có triển lãm Phantom and a Map, tạm dịch là bóng ma và một chiếc bản đồ. Triển lãm trưng bày các cái tác phẩm thêu tay của nghệ sĩ Kyung Ga Ham. Ngay tại building Kukje Hanok này thì mình đang xem phần Poetry thi ca. Những cái tác phẩm này rất là đặc biệt vì cô sử dụng nghệ thuật thêu tay của Bắc Triều Tiên trong tác phẩm. Thì do chính những cái nghệ nhân Bắc Triều Tiên thực hiện. Để có được cái điều đó thì Ham đã phải nhờ qua một người trung gian bí mật mang phác thảo của cô đến Bắc Triều Tiên đặt hàng. Sau đó lại nhờ người trung gian mang về Hàn Quốc để cô phát triển tiếp lên tác phẩm hoàn thiện. Tiếp đến building K3 là một phần khác của triển lãm. Phần này có tên là Did You Come By Photograph or By Train? Tạm dịch là bạn đến đây qua những tấm ảnh hay là bằng tàu điện. Ở đây thì những cái tác phẩm thêu tay của Ham thể hiện mối liên hệ trừu tượng giữa thế giới thực và thế giới ảo do lập trình máy tính tạo nên. Trên video thì mình không thể hiện được hết các ấn tượng kỳ lạ do các tác phẩm của Kyung Ga Ham tạo nên, từ ở khoảng cách xa cho đến khi lại gần soi thấy những cái đường thêu tỉ mỉ. Sau đó thì mình đi lang thang ra phía sau của tòa nhà K3, một hồi thì đến K2. Cảnh quan ở khu này có nhiều cây xanh khác hẳn với hai cái khu trước ha. Ở đây thì đang có triển lãm của Michael Yu, một nghệ sĩ người Mỹ gốc Hàn. Triển lãm của anh có tên là Soft Skills and Underground Whispers, tạm dịch là những kỹ năng mềm và những lời thì thầm dưới lòng đất. Anh này thì làm nghệ thuật sắp đặt và điêu khắc. Nói chung mình cũng không hiểu lắm đâu, nhưng mà mình nhìn thì thấy thực sự là đẹp mắt. Một số cái tác phẩm có những cái hiệu ứng ánh sáng khác nhau khi mà đứng xem ở những góc khác nhau đó các bạn. Tóm lại là khi đến với Gallery Kukje thì mình cảm thấy rất là mãn nhãn, không chỉ với những cái tác phẩm nghệ thuật ở đây mà với cả kiến trúc và cảnh quan của họ.
Điểm đến tiếp theo của mình sẽ là Soldier Center. Thì cái điểm đến này nó nằm ở con đường bên hông của MMCA, cũng gần cái cụm Hakoche với MMCA. Hôm nay mùa thu nắng đẹp, con đường này có lá vàng, lá xanh đủ hết, cảnh rất đẹp luôn. Đây có cây gì ra trái đỏ đỏ như Thương. Thì tại sao mà mình biết những cái điểm này? Đầu tiên tất cả là đều từ Google Maps. Mình search trên Google Maps xong họ sẽ có một số hình review cái không gian triển lãm của họ, cũng như một số cái triển lãm họ đã có. Thì mình thấy thích thì mình sẽ tìm đến. Và đây là Soldier Center, nằm ngay một cái góc đường lớn kế bên cái khu làng cổ Bukchon Hanok. Hên quá hôm nay còn mở cửa, không có bị hố như bên Busan. Ở đây đang có triển lãm Speculations của Do Ho-soo. Anh là một nghệ sĩ có thâm niên và sử dụng đa chất liệu từ vẽ đến video và điêu khắc. Triển lãm này thì thực ra rất là lớn, được tổ chức dàn trải ra nhiều tầng khác nhau ở trong cái tòa nhà này. Và khi mà mình đi xem thì mình rất là bất ngờ vì cái sự phong phú về chất liệu của tác phẩm. Đôi khi là mình còn có cảm giác như đây là một cái triển lãm quy tụ của rất nhiều nghệ sĩ chứ không phải là của một người đó các bạn. Đây là có hẳn nguyên một cái tầng trưng bày vừa điêu khắc và vừa video. Còn ở trên đây là nguyên một cái phòng chiếu phim riêng luôn, chiếu các cái tác phẩm video của anh. Mà video này là không phải là video quay thường không nha, mà cả kết hợp với công nghệ 3D. Và tất nhiên ở trong cái vlog này thì mình chỉ có thể giới thiệu lướt qua thôi. Chủ yếu là giới thiệu với các bạn là Art Soldier Center là một địa điểm xịn sò, đáng để các bạn mà yêu nghệ thuật có thể ghé qua khi mà đến chơi với Suông. Rồi ở phía sau tòa nhà này còn có một khu vườn và một cái gian nhà cổ bán sách nữa nè. Nãy giờ mình đi cũng mệt rồi nên mình sẽ ngồi đi chơi một lúc thôi. Nói chung đi coi nghệ thuật một buổi ra thì cũng cần thư giãn một chút á. Thì một cái khu vườn nhiều cây lá và thời tiết mùa thu nắng đẹp như vậy á, đúng là rất là lý tưởng để mà ngồi thư giãn.
Ở đây là mình đang ngồi nghỉ ở một cái di tích lịch sử nằm trên Bukchon Road. Đây, các bạn coi phía sau. Đây là ngoài đường Bukchon Road. Đây là những cái cục đá này là di tích lịch sử, thì họ xây một cái khối, cái mái ở bên trên để bảo vệ cái di tích này và xung quanh. Rất là nhiều người đang ngồi nghỉ với mình. Đi liên tục từ sáng giờ cũng mệt rồi, chứ thật sự ra trên bản đồ thì quanh cái khu vực này còn rất là nhiều gallery nghệ thuật lẫn bảo tàng, thì mình coi cái nào cũng có cái đáng xem á, nhưng mà chắc là sức lực có hạn nên giờ trước mắt mình cứ ngồi nghỉ để không thể nào mà đi liền tù tì được. Đây là view ngồi nghỉ của mình. Thì hồi sáng mình đã đi qua cái ngã tư này rồi, đi thẳng hướng đó là đi lên Gyeongbokgung và Samcheong Road. Còn ở đây ngã tư mà mình rẽ trái là sẽ qua Insadong. Thì cái điểm tiếp theo, cái khu vực tiếp theo mình định đi là đi vào Insadong. Thì Insadong là phố văn hóa, trong đó có nhiều cái shop bán đồ art và nhiều gallery. Thì mình xem trên bản đồ có một vài gallery bên đó mình cũng muốn xem thử. Insadong. Siêu đông luôn. Hồi năm ngoái mình đi Insadong vào buổi tối, mặc dù cũng là cuối tuần nhưng mà tối mùa đông nên không khí không có được xôm tụ như vậy đâu. Như vậy là quá tuyệt luôn. Mấy mình còn thắc mắc tại sao mà Insadong nổi tiếng dữ vậy. Trước mặt mình đang là Insa Art Gallery. Lúc này ở đây đang có hai cái triển lãm rất là đẹp, nhưng tiếc là họ không có cho quay chụp. Thành ra là mình chỉ có thể quay chút xíu từ phía ngoài của cửa kính. Ở tầng trệt và tầng hầm là triển lãm solo của Cho Ye-seon, một họa sĩ vẽ trên sứ, và họa sĩ này cũng đã hòa trộn cái nét vẽ truyền thống của Hàn Quốc với sự hiện đại của Tây phương rất là khéo léo. Ở trên tầng 3 thì có triển lãm tranh lụa tốt nghiệp đề tài tiến sĩ của họa sĩ Song Shin. Tranh của anh thì cũng sử dụng nét vẽ truyền thống để thể hiện một cái thế giới lãng mạn bay bổng. Lúc đến mình có thấy ảnh ngồi đó mà mình không biết đó là tác giả. Thực sự rất là tiếc, và mọi thông tin tư liệu ở đây là đều tiếng Hàn hết. Để có những cái thông tin mà chia sẻ với các bạn như vậy là mình phải dùng app dịch lại từ poster và booklet của triển lãm. Vừa bước ra ngoài thì mình gặp cảnh này. Đây là một màn trình diễn đường phố đậm màu sắc truyền thống của Hàn Quốc. Nếu mà bạn đi Seoul và may mắn trúng những cái khung giờ nhất định mà họ tổ chức thì không chỉ ở Insadong mà cả ở Gyeongbokgung bạn cũng có thể được xem những cái nghi lễ truyền thống như vậy.
Cách không xa Gallery Insta Art là có Gallery IS, một gallery cũng rất là local, không có trên Google Maps mà chỉ có trên Naver Map thôi. Và tất nhiên thông tin của những cái triển lãm tại đây cũng chỉ toàn là tiếng Hàn. Ở đây có vẻ cũng đang sôi nổi nên mình tạt vào xem luôn. Ở tầng trệt thì đang có triển lãm nhóm mà mình không có tra được tên của các họa sĩ, chỉ tạm dịch được tên của triển lãm là A Relationship of the Times, The Eighth Story. Triển lãm này thì là có toàn tranh theo phong cách rất là truyền thống của Hàn Quốc, nhìn rất là bắt mắt. Mình nhìn kỹ thì có rất là nhiều bức khổ nhỏ là đã có dán cái dấu chấm đỏ, tức là đã có người mua rồi á. Ở tầng 2 thì đang có triển lãm solo của Kim Hyun Nam, và triển lãm này thì hoàn toàn không có tên riêng, chỉ ghi là triển lãm solo vậy thôi. Tác giả dùng các cái sắc độ khác nhau để tạo nên tranh tĩnh vật và phong cảnh rất là đặc trưng của Hàn Quốc. Làng cổ, mình cũng đã từng được ngắm view mái nhà ở Bukchon rồi nên mình rất là thích tranh vẽ những cái cảnh đó. Ở tầng 3 là triển lãm solo lần thứ 2 của nữ họa sĩ Lee Kyung-a. Lúc mà đi lòng vòng ở triển lãm thì mình có thấy cô. Thiệt bất ngờ là ở độ tuổi thật của cô á, và cái độ tuổi của tâm hồn cô gái mà mình thấy trong những bức sân dầu này á, thì nó rất là khác xa nhau. Mình thấy số lượng tranh cũng tầm hơn 20 bức, rải rác từ năm 2017 đến năm 2024, mà phần nhiều là năm 2014, chứng tỏ là sức sáng tạo của cô cũng còn rất là dồi dào. Theo mình hiểu thì Gallery IS này là dạng gallery cho nghệ sĩ thuê mặt bằng để triển lãm, do đó không thấy có hỗ trợ nhiều về truyền thông. Mình xem website thì họ không có lưu trữ lại thông tin về các triển lãm cũ như là các cái gallery hay là bảo tàng nghệ thuật khác. Thành ra khi mà mình nhìn thấy nhiều tranh ở đây đã có dán chấm đỏ, có người sưu tập rồi thì mình cũng mừng cho các họa sĩ. Bây giờ thì mặc dù trời chưa tối, các gallery chưa có tới giờ đóng cửa hết, nhưng mà mình nghĩ mình đã có một cái ngày dài được xem và thu chặt được rất là nhiều thứ rồi. Nên thôi giờ mình quay về nghỉ ngơi và tối sẽ lên đồ đi dạo mấy khu ăn chơi cuối tuần. Để xem Itaewon và Hongdae tối thứ Bảy ra sao thì mời các bạn xem những cái video mình đã post trước đây nhé. Còn ngày thứ nhất của chuyến đi Seoul Art Trip lần này xin tạm khép tại đây. Các bạn nhớ đón xem phần tiếp theo nha. Cảm ơn Hanita.